Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi đánh bại chúng nhân ma giáo, Trương Tiểu Phàm lại một lần nữa bị đưa lên Ngọc Thanh Điện để xét xử. Thế nhưng tại đây, người của Thiên Âm Tự cũng đã nói ra chân tướng của vụ thảm sát Thảo Miếu thôn năm nào. Tất cả đều do Phổ Trí đại sư gây ra. Vì vậy, Trương Tiểu Phàm hắn thật sự là vô tội. Tin này nói ra thật sự đã gây chấn động vô cùng, đám người Thanh Vân Môn ai nấy đều kinh hãi, mà Trương Tiểu Phàm lúc này có chút không ổn. Hắn nở một nụ cười lạnh, ngẩng mặt lên trời, thanh âm buồn thảm rít lên. Chính đạo cái gì? Chính nghĩa cái gì? Các người từ trước đến nay đều lừa ta một đời chống đỡ khổ sở, dù có nguy hiểm đến tính mạng cũng vì người mà giữ bí mật. Nhưng ta tính toán gì đây? Chỉ thấy rằng theo quả côn trong tay phải của Trương Tiểu Phàm đang phát ra ánh sáng mờ mờ, Phế Quyết Châu như được hồi sinh, thanh quang đại thịnh, hắc khí của nhiếp hồn ma bổng đã bao quanh Trương Tiểu Phàm. Chứng kiến một màn này, mọi người hoang mang nhưng cũng vô cùng lo lắng. Trương Tiểu Phàm nhập ma rồi sao? Những đệ tử Thanh Vân Môn lúc này đồng loạt bày ra một trận pháp trấn nhiếp Trương Tiểu Phàm. Ngay trong thời khắc nguy đó, một bàn tay đã nắm lấy tay Trương Tiểu Phàm. Giọng nói thánh khiết vang lên giữa đại điện. Tiểu Phàm, đi theo ta, những kẻ mặt người dạ thú này tất cả đều đang hại ngươi. Quân khung ngừng sốt, chỉ kịp thấy bóng màu xanh lướt qua, Bách Giao sừng sững hiện thân trước người Trương Tiểu Phàm, đối mặt với vô số cao thủ chính đạo, đúng là oai phong lẫm liệt không sợ hãi chút nào. Trương Tiểu Phàm nửa tỉnh nửa mê đáp lại một tiếng. Trong thời khắc trời đất lẻ loi cô tình này, không biết tại sao chỉ có người con gái trước mặt, người mà hắn tin tưởng duy nhất là đang tồn tại. Hắn không tự chủ được nắm chặt bàn tay êm ái đó, cùng nàng bước đi. Nhưng cao thủ chính đạo đang đầy điện, làm sao có thể để họ đi lại bừa bãi được? Đặc biệt, chỉ sau giây lát, rất nhiều người nhận ra Bách Giao chính là con gái duy nhất của tông chủ Quỷ Vương Tông Ma Giáo, lập tức xôn xao cả lên. Sau giây lát, những kẻ chính đạo trên đại điện đều vây lấy đôi nam nữ thanh niên này vào giữa. Nhưng đúng vào lúc đó, một tiếng hét lớn vang đến, ai dám hại con gái ta? Soạt một tiếng, thân ảnh Quỷ Vương xuất hiện trên Ngọc Thanh Điện, quần cùng trợn mắt há miệng, bỗng chốc xôn xao. Ma giáo lần nữa đuổi tới, Thanh Vân Môn vốn đã tổn thương, nguyên khí nhiều, tuy đã gắng sức chống đỡ, nhưng đáng tiếc ít không địch được nhiều, lập tức bị ép trở lại, tình thế dần nguy cấp. Tông chủ 4 đại tông phái của ma giáo đều chưa xuống đánh nhau, nhãn quang cả 4 người dường như đều nhìn chăm chú vào Đạo Huyền chân nhân, vừa nhìn đã biết lão tặc lại muốn liều mạng phát động Chu Tiên kiếm trận, bởi vậy tuyệt đối không thể để ông ta được chú ý. Giây lát, 4 đạo thân ảnh như địa phóng vụt đến, không hẹn mà đồng thời xông đến Đạo Huyền chân nhân. Thì đúng vào lúc này, linh thú Thủy Kỳ Lân vốn thường nằm bên ngoài Ngọc Thanh Điện, đột nhiên gầm giống một tiếng lớn, xông vào. Trương Tiểu Phàm trong lòng thống khổ vô cùng, chỉ cảm thấy trong đầu óc lúc này ý nghĩ hung lệ gào thét cuồng điên, một cảm giác hủy diệt vừa đáng sợ vừa cám dỗ, muốn đem vô số tính mệnh con người ra lấy mạng. Phàm là những người tiến lên đều bị hắn đánh lui ngay lập tức. Đám thiếu niên của Thanh Vân Môn hiện tại, còn ai mới có thể là đối thủ của hắn đây? Pháp tướng đứng một bên, nhìn thấy rất nóng ruột, từ ngày ở Không Tăng Sơn bắt đầu gặp Trương Tiểu Phàm, bởi vì xuyên cơ bí mật năm xưa đó, lão xem Trương Tiểu Phàm với con mắt khác. Lúc này bất luận thế nào cũng không muốn Trương Tiểu Phàm rơi vào ma đạo, xoay tay ra chộp lấy thanh thiêu hỏa côn trong tay Trương Tiểu Phàm. Thế nhưng đúng lúc bàn tay pháp tướng chạm vào người Trương Tiểu Phàm, một tiếng thét chói tai vang lên, pháp tướng kêu to thảm thiết, bị hỏa thiêu côn của Trương Tiểu Phàm đánh mạnh vào ngực, mồm phun ra máu tươi bay ngược trở lại. Chỉ thấy lệ khí hung mãnh trên thiêu hỏa côn như nước trào ập đến, đồng thời trên mặt của Trương Tiểu Phàm vốn thật thà chất phác bỗng đột nhiên xuất hiện nét cười độc ác. Hắn đã hoàn toàn điên cuồng, trong mắt hận thù vô hạn, trong nào cũng đều lấy đi sinh mạng trong giây lát bước lui quần hùng. Ở trên không trung, chứng kiến Trương Tiểu Phàm sa vào ma đạo, Đạo Huyền chân nhân trong lòng quyết tâm không thể thả hổ về rừng. Ngay khi đó, ông ma nốt linh lực cuối cùng, trong chớp mắt, tất cả kiếm khí trong không trung cùng phát sáng mạnh mẽ, đặc biệt là kiếm chủ 7 màu của trận pháp lại lớn lên một nửa, kêu lên ầm ầm chấn động trời đất, giống như thiên thần sa sưu cuồng nộ, xông xuống dưới đánh thẳng về phía Trương Tiểu Phàm. Không chỉ người bên ma giáo thất sắc, ngay cả người bên chính đạo, quần hùng Thiên Âm Tự và Thanh Vân Môn, tất cả đều biến sắc. Điền Bất Dịch và Tôn Như sắc mặt nhợt nhạt. Còn bên cạnh, Lục Tích Kỳ nắm chặt thần kiếm thiên gia mà không còn chút hết sắc, ngay cả thanh thiên gia đang nắm trong tay cũng run lên nhẹ nhẹ. Đường kiếm khổng lồ kinh thiên này đánh thẳng xuống đầu Trương Tiểu Phàm, người xung quanh hắn trong vòng 1 trượng bắn tóe ra vô số, cuồng phong cào rú, ánh sáng bao phủ hắn phía trong. Trương Tiểu Phàm lúc này đã ở trong tình thế vạn kiếp bất phục. Đến đây thì cũng hết tập 26 và cũng là tập cuối phần 1 Chu Tiên 3D. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.